Mình tên là Linh Đào Smoke, tên tiếng Việt thì là Đào Ngọc Linh. Mình hiện là giám đốc vận hành của công ty công nghệ tên là Hackanoon, một công ty bên Mỹ. Hackanoon là một tạp chí điện tử chuyên về mảng công nghệ, sáng lập bởi chị và chồng của chị. Có 22 cái trụ cột chính về mảng nội dung của Hackanoon thì bao gồm là lập trình, startups khởi nghiệp, quản lý sản phẩm và quản lý công ty. Công ty có khoảng 4,5 triệu độc giả hàng tháng. Bọn chị có khoảng 45.000 người viết content cho Hackanoon thì đều là độc giả của Hackanoon. Hackanoon đã gọi vốn 3 lần và định giá lần gần đây nhất 50 triệu đô. Chị chưa từng nói về cái chủ đề này như thế này bao giờ đâu nhé. Chị cứ thường hay nói là cái quá trình của mình rất là linear. Thực ra nó không linear như thế. Chị phải có một cái cú sốc đầu đời từ năm 17-18 tuổi đấy, là khi mà mình bị ném ra cái biển lớn ấy. Mình cảm thấy là cái cách làm từ xưa đến nay của mình chưa ổn ấy. Thế nên là mình mới bao giờ cảm thấy là mình là hoàn hảo rồi và mình biết được tất cả rồi, và bây giờ mình chỉ cần kiểu đi tiếp. Cái hồi mà chị học ở Việt Nam thì chị nghĩ là hồi đấy là hồi mà mình học vẹt nhiều nhất. Nếu mà thầy giáo mà cô giáo mà có nói là trái đất phẳng thì mình cũng ok đấy. Mình cũng nghe luôn và cũng sẽ 100% là sẽ tin tưởng cái việc đấy. Cái thời điểm mà chị thay đổi suy nghĩ của chị là khi mà rất là may mắn được học bổng trường United World College. Hồi đấy là đi Ấn Độ. Cái cách học của mình ở Việt Nam ấy thì nó hoàn toàn không áp dụng được ở trong môi trường này. Cứ cô giáo nói gì là chị sẽ ghi chép rất là kỹ. Cô giáo bảo là chỉ cần hiểu được cái big picture, cái thông tin chung chung là được rồi. Tại sao lại cứ phải tra từ điển từng từ một, thì làm sao mà có thể học được cái meaning đằng sau cái từ đấy được. Tức là em phải nắm được cái không khí chung của cái buổi học ấy. Thế là hồi đấy gần như là lần đầu tiên mà chị bị ném ra biển lớn và chị phải tự nghĩ xem là ý kiến của chính bản thân mình về cái bài viết này là như thế nào mà mình phải viết ra. Lúc ấy rất là sợ, nó vulnerable cực kỳ luôn ấy. Sau khi học ở Ấn Độ 2 năm ở cái chương trình Udemy đấy và học 4 năm nữa ở Brown ấy, thì chị mới nhận ra là học là cách nhớ chứ không phải học về cách học. Thế nên là cái việc đầu tiên mà chị làm khi chị về nước là chị muốn sáng lập ra một cái trại hè, và trại hè này để dạy học sinh cấp 2 cái cách để suy nghĩ, cái cách để học, làm thế nào để truyền cảm hứng cho người học, và học mà cứ nghĩ như là mình không có được ai dạy cả. Bởi vì thực ra cái cách em học tốt nhất ấy, đầu tiên là em nghe, thứ hai là em chép lại viết lại, và thứ ba là em giải thích cho người khác. Thì cái cách thứ ba là cái cách mà em sẽ học được tốt nhất. Làm thế nào để mà các em ý có thể giải thích được cho chị trong một cái cách dễ hiểu nhất, thì đấy là mình thành công. Minerva thì nó là cái mô hình làm cho chị quá là thích. Học sinh Minerva thì sẽ đi 7-8 nước khác nhau. Công việc của chị hồi đấy là giám đốc khu vực, tức là chị sẽ quản lý toàn bộ những cái gì liên quan đến Đông Nam Á của Minerva. Cái trụ sở chính của Minerva thì là ở San Francisco. Thì đấy chính là lý do chị gặp David, chồng chị. Đùng một cái hai đứa phát hiện là có bầu. Thế là cuối cùng quyết định là sẽ làm cho Hackanoon. Từ hồi đấy cái bài học lớn nhất của chị với cả David học được là mình không thể dựa dẫm được vào với ai. Hồi đấy thì Hackanoon còn chưa có cái platform riêng của công ty như bây giờ. Công ty bắt đầu từ một nền tảng của Medium, thế nên là có rất là nhiều bugs mà chính bản thân mình không thể sửa được. Và nếu mà muốn làm quảng cáo ấy thì mình cũng phải như kiểu làm nó không theo kiểu dạng chính thống ấy, nhưng mà cũng ít tiền thôi. Chỉ đủ để duy trì cuộc sống của một người, chứ chưa nói 2 người, thậm chí 2 người còn có thêm cả một đứa con nữa thì cũng khá là vất vả. Nên là cuối năm 2018 hai vợ chồng quyết định là không thể nào sống dựa trên người khác được. Và họ cũng khá là bully với mình ấy. Trong khi mình nghĩ là mình là người đưa content đến, mình là người manage cái community đấy, và mình cũng là người quản lý cái content để cho nó tốt. Thế xong cuối cùng bị landlord nói là đi ra khỏi đi, kể cả mày có trả tiền bao nhiêu cho cái rent này thì cũng không được ấy. Hồi đấy cũng cảm thấy rất là phẫn nộ, ức cực kỳ luôn ấy, bởi vì mình đã mang lại bao nhiêu traffic cho cái công ty đấy. Xong cuối cùng nghĩ là thôi, cái con đường duy nhất mà mình có thể làm được là go through được cái thử thách đấy thôi. Cái mình có lúc đấy thì không phải là software, không phải phần mềm, nhưng mà cái mình có là độc giả. 1-2 triệu độc giả đấy, chỉ cần 1% số người đấy mà và tin tưởng được là Hackanoon sẽ có thể đi tiếp thì đấy là cũng là đủ rồi. Thế là bắt đầu raise cái equity crowdfunding là bởi vì thế. Bọn chị raise maximum luôn là 1,07 triệu đô từ 1.200 bao nhiêu độc giả đấy. Việc đầu tiên bọn chị làm với cái 1 triệu đô đấy là tuyển người lập trình viên.
để mà code cái nền tảng platform mới gọi là Hackathon 2.0. Bắt đầu gây được vốn là cuối năm 2018 và phải đến giữa năm 2019 thì mới launch được cái platform, mà cái platform đấy thì nó cũng siêu là buggy. Phải đến cuối năm 2019 đầu năm 2020 thì nó mới ok hơn được một chút, và đến bây giờ thì chị quá là tự hào với how far it has gone. Thì đấy là những cái bài học rất là đắt giá mà mình phải làm sai, mình phải trải qua rồi mình mới biết là nó sai và mình mới làm khác được lần sau. Lúc nào mình cũng cảm thấy là mình chưa đủ, ý là lúc nào cũng cảm thấy là mình là học sinh của cuộc đời ấy. Lúc nào mình cũng có một cái gì đấy để mình vươn lên và mình phấn đấu và mình chưa biết, và hôm nay mình học thì ngày mai mình sẽ biết.